Hello mọi người, hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh mì ngọt rất là ngon. Diễm sẽ nhồi bột bằng tay nha. Làm sao để mình nhồi cái bột nó mịn và nó đạt. Và cái bánh mì này mình sẽ làm thêm kem nữa, mà kem là kem từ bí đỏ. Đây là bánh mì bí đỏ nhân kem ha. Thì gần tới Halloween rồi đó, mình làm cái bánh mì này trong nhà thì mình trang trí vào mình để mình ăn cũng rất là vui. Mời mọi người cùng vào bếp làm món bánh mì cực mềm xốp và rất là ngon này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị bí đỏ, thì bí đỏ nó cũng rất là nhiều loại. Thì ở đây Diễm có cái miếng bí này nó khoảng 500g. Mình sẽ gọt cái hộp và cái vỏ nó ra. Mình lựa bí đỏ, không có nên lựa cái bí mà nó dẻo ha. Cái bí dẻo thì làm ra cái bánh Diễm thấy nó lại không có ngon, nó không có xốp lắm. Mình cắt ra thành từng miếng nhỏ và bây giờ mình mang cái bí đỏ mình đi hấp. Diễm hấp bằng cái sửng tre này nè. Nước thật là sôi đó, mình cho vào mình hấp khoảng từ 10 cho tới 12 phút thì cái bí đỏ nó chín. Mình hấp sau mình kiểm tra thấy mình tán ra cái bí đỏ nó mềm, nó nhuyễn là được ha. Đầu tiên mình đi làm cái phần kem bí đỏ thì Diễm cân vô đây 100g. Mình dùng cái rây mình tán bí đỏ ra cho nó thật là nhuyễn mịn. Cái bí đỏ mà nó không có dẻo lắm thì cái phần nước nó nhiều ha, mình làm cái bánh mì nó ẩm nó ngon. Tiếp theo Diễm cho vô một cái lòng đỏ trứng gà. Cho lòng đỏ trứng gà vào thì mình khuấy ra cho nó tan đều với cái bí đỏ này nha. Sau khi tan rồi thì Diễm cho vô một muỗng canh tinh bột bắp. Thì một muỗng canh này Diễm cân được 10g. Giúp cho cái sốt của mình nó có cái độ sánh á. Mình khuấy ra cho cái bột bắp này nó tan đều trong cái hỗn hợp trứng và bí đỏ. Bây giờ Diễm đi cân sữa. Thì Diễm cân vô 100g sữa tươi, cái này sữa tươi không đường nha. Tiếp theo là 50g kem tươi. Mình dùng kem tươi cho cái kem của mình nó béo và nó thơm. Mình sẽ cân vô từ 30 cho tới 40g đường, tùy cái bí mình nó ngọt hay là nó lạt đó. Bắt nồi lên bếp mình nấu cho cái hỗn hợp sữa với lại kem này nó sôi lên ha. Mình nghe nó sôi mình thấy nó vừa bùng lên một cái là mình nhắc ra khỏi bếp được, đừng có để lâu nó sẽ bị trào nha. Mình mang cái hỗn hợp sữa này mình cho liền vô cái hỗn hợp trứng và bí đỏ. Mình vừa cho mình khuấy tay, mình cho từ từ ha. Mình khuấy cho thật là đều luôn để cho trứng nếu gặp nóng nó không có bị chín thì nó sẽ ngon hơn. Sau khi khuấy đều rồi Diễm cho lại vào cái nồi nấu sữa đó. Mình bắt lên bếp và mình khuấy cho cái kem này nó đặc lại. Thì Diễm bật cái lửa trung bình ha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Mình nhớ là mình vừa nấu mà mình vừa khuấy thật là đều tay nha. Tại vì nó dễ bị chín ở dưới cái đáy nồi á. Khi mà mình thấy cái sốt nó sệt lại và bắt đầu nó sôi lăn tăn thì mình để cho nó sôi khoảng cỡ từ 15 tới 20 giây á. Mình nhắc khỏi bếp là mình được cái phần sốt rất là ngon. Nhắc khỏi bếp rồi thì Diễm cho vô một cái chén như vậy nè. Mình sẽ dùng cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại ở trên cho nó không có bị đóng cái màng cứng và mình để nguội, sau đó mình cất vô trong tủ lạnh nha. Ở đây Diễm có 6 cái sợi dây cô tông, mỗi sợi là 100cm ha. Thì cái này mình mua trong cái siêu thị, cái dây này để cột thịt đồ để mình dùng trong nấu ăn á. Thì mình cho nó vô một cái chén, mình cho khoảng cỡ 2 muỗng canh dầu ăn vô mình ngâm để mình cột cái bánh khi mà mình gỡ ra thì nó sẽ dễ dàng hơn. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần bột. Thì Diễm cân vô 100g sữa tươi, cái này cũng là sữa tươi không đường luôn nha. 40g đường cát trắng. Và 40g bơ lạc. Mình nên cắt cái cục bơ cho nó nhỏ nhỏ ra thì mình hâm nóng nó mau tan hơn. Bật bếp lên mình sẽ làm cho cái bơ này nó tan và cái sữa nó hơi ấm thôi nha, chứ không có phải sôi. Mình thấy bơ nó tan được phân nửa thì mình nhắc khỏi bếp được. Sau khi nhắc khỏi bếp rồi Diễm cân tiếp 100g bí đỏ đã hấp chín ha. Mình cũng cho vô cái rây dày và mình tán ra cho nó nhuyễn. Mình tán nhuyễn trong sữa này luôn nha. Để giúp cho cái vỏ bánh mì của mình nó đậm đà, nó ngon hơn thì Diễm cho vô 1/4 muỗng cà phê muối. Mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó tan đều hết với nhau và mình để cho nó nguội bớt nha. Tại vì nếu mà nóng quá mình cho vô bột thì men nó sẽ bị chết đó. Diễm đi cân bột. Thì Diễm cân vô 250g bột này, cái protein của nó là 12,1% nha. Mình dùng bột làm bánh mì thì nó ngon. Tiếp theo Diễm cân vô một muỗng canh là khoảng 10g bột sữa ha. Đây là cái hộp bột sữa Diễm dùng nè.
và 1,5 muỗng cà phê men nở thì khoảng 3 gram. Mình dùng cái phới lòng á, mình trộn cho cái hỗn hợp khô này nó đều với nhau, và sau đó mình lấy cái hỗn hợp sữa và bí đỏ đó mình cho vào. Mình nhớ kiểm tra là nó đã nguội hoặc nó ấm tay chứ không nóng nha. Vì hôm nay mình sẽ nhồi bột bằng tay nên Diễm trộn cái hỗn hợp này lên cho nó thật là đều. Sau đó Diễm để cho nó nghỉ 10 phút để cho giúp protein nó được nghỉ ngơi tí xíu đó. Mình nhồi nó sẽ dễ dàng hơn. Còn nếu mà mình nhồi máy đó thì mình có thể cho vô máy mình nhồi liền ngay tại bây giờ luôn. Mình không cần có phải để cho nó nghỉ 10 phút. Sau 10 phút á, thì Diễm bắt đầu Diễm nhồi bằng tay nha. Thì cái cách nhồi tay rất là dễ. Mình chỉ cần lúc đầu á, mình miết cái cục bột xuống cái mặt phẳng á, thì nó rất là dính tay nha. Thì sau khoảng 5 phút á, thì mình thấy là bột nó đã bớt dính và cái khối bột bắt đầu nó chắc á, thì mình có thể cầm lên mình đập cái cục bột xuống cái mặt phẳng. Đập khoảng 10-20 cái thì mình tiếp tục mình miết cục bột ha. Mình có thể miết theo cái chiều dọc hoặc là cái chiều ngang gì cũng được. Nó dài ra thì mình cứ xếp nó lại rồi mình miết thôi. Thì khoảng cỡ 5 phút nữa đó thì mình cứ cầm khối bột lên mình đập mấy cái rồi xong mình lại miết. Thì khoảng 15 phút á, là Diễm thấy cái bột nó đã đạt rồi. Bột đạt á, mình thấy rất là dễ biết, nó không có bị dính vô cái tay của mình nè. Khối bột nó chắc, nó dẻo và nó mịn. Đó như vậy, mình ấn tay vào á, thì mình thấy là cái cục bột của mình nó có cái độ đàn hồi lên như vậy là được. Mình đậy lại ha. Và bây giờ mình sẽ để cho bột nó nở gấp đôi. Thì tùy nhiệt độ nhà mình á, từ 90 phút cho tới 120 phút thì bột nó nở. Đây là cái cục bột sau 90 phút. Bây giờ mình lấy ra mình tạo hình nha. Thì mình lấy ra mình chỉ cần làm cho cái bọt khí ở trong bột nó bể ra bớt đó. Thì Diễm ấn xuống như vậy, sau đó Diễm xe lại cho nó tròn và mình chia cái cục bột này thành 6 phần. Cái này á, thì không có cần phải chia cho thật là đều ha. Tại vì này mình làm cái trái bí đỏ thì cái trái nó cũng có trái to trái nhỏ đó. Còn nếu mà mình muốn làm cái dạng như bánh mì tròn thì mình cân á, thì nó sẽ đều hơn. Còn cái này Diễm chia bằng mắt như vậy luôn. Sau khi chia bột xong á, thì mình xe cho cái viên bột của mình nó tròn lại, không có cần thật là tròn nha. Như vậy là được. Mình để cho bột nó nghỉ 15 phút á, cho nó bớt co giãn á, rồi mình đi tạo hình nó dễ hơn. Ở đây Diễm có cái hạt này cũng là hạt bí luôn nè. Mình đổ ra xong mình kiếm những cái hạt nào mà đẹp nhất mà to nhất á, để mình làm cái cuốn của cái trái bí đỏ đó. Thì Diễm lựa ra 6 cái hạt bí. Đây là cái kem bí đỏ mà Diễm đã cất vô trong tủ lạnh thì nó đã đông lại ha. Thì tùy mình thích nha. Ở đây Diễm có cái tinh chất vani Diễm cho vào thì giúp cho cái kem của Diễm thơm hơn. Tại Bích Tu thì nó không có thích cái mùi bí đỏ lắm, nó thích cái mùi kem vani nên Diễm cho vani. Cho vào thì mình trộn lên cho thật là đều. Diễm cho khoảng 1 muỗng cà phê á. Bột á, mình dùng 2 tay á, mình ấn cho nó dẹp, sau đó mình cán ra nha. Cán cái độ mỏng nó khoảng 1 cm á. Sau đó mình cho vô ngay giữa khoảng 1 tới 1,5 muỗng canh kem bí đỏ. Mình đừng có cho nhiều ha, cho nhiều thì nó khó gói lại lắm. Đó, mình túm lại thôi, bóp cho nó thật là chặt. Như vậy là được. Chỉnh xuống cho nó tròn tròn miếng ha. Rồi mình mới đi lấy cái sợi dây mà hồi nãy mình đã ngâm dầu đó. Đó, mình chập hai cái đầu nó lại. Rồi mình lấy ngay giữa, mình đặt xuống ha, thì mình sẽ cho cái cục bột của mình vô ngay giữa, cái mí bột nằm ở dưới nha. Rồi mình cứ cột lại thôi. Cột đừng có chặt tay nha, tại vì bột nó còn nở, mình cột chặt tay quá nữa tí xíu mình khó gỡ lắm. Cột vừa đủ vừa lỏng thôi. Cắt bớt cái dây dư ha. Vậy là mình đã tạo hình xong cái trái bí đỏ. Đó là như vậy. Mình dùng cái cây nhọn nhọn, cái này là Diễm dùng cái cây xiên thịt nè. Mình tạo một cái lỗ đó, lỗ nhỏ thôi để mình nhét cái hạt bí đỏ vào, mình làm cái cuốn. Bánh sau khi tạo hình xong á, mình để cho nó nghỉ khoảng cỡ từ 30 cho tới 45 phút á, nó nở khoảng cỡ 70% á, là được. Bây giờ Diễm đi bật lò thì Diễm làm nóng lò 2 lửa trên và dưới, nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F. Để phết bánh thì mình chỉ dùng sữa thôi nha. Cái này là sữa tươi không đường ha. Mình phết một cái lớp mỏng lên bánh. Nếu mà mình thấy làm cái tạo hình này cực á, thì mình chỉ cần xe tròn thôi. Mình cho nhân cái bánh này cũng rất là ngon rồi. Mình tạo hình thì cái bánh mình nhìn hấp dẫn và nó đẹp hơn. Phết bánh xong á, thì mình mang nướng liền luôn nha. Diễm đặt vô rãnh giữa của lò.
Và mình sẽ nướng từ 15 cho tới 17 phút. Nếu mà mình thích cái bánh nó thật là mềm luôn á, để tới ngày hôm sau nó mềm thiệt mềm thì mình nướng 15 phút. Còn thích cái bánh nó cứng, nó chắc hơn á, mà vẫn mềm nha, thì là 17 phút. Cái này là Diễm nướng 17 phút nè. Bây giờ mình để cho cái bánh nó nguội, thì nó nguội á, mình mới gỡ cái sợi dây ra được nha. Nó còn nóng á, thì nó rất là mềm luôn á. Bây giờ Diễm gỡ thử, cầm lên một cái là nó móp vô luôn, tại nó mềm lắm, nó mềm mà nó nhẹ nữa. Mình dùng kéo á, mình cắt ở trên trước ha, mình cắt hết mấy cái mí ra. Sau đó Diễm dùng cái cây tăm á, đó, Diễm như vậy nè, mình gỡ ra thì nó sẽ còn nó đẹp, chứ mình gỡ nhẹ nhàng nha, mình gỡ mạnh tay quá thì nó bị rách á, nhìn trái bí của mình nó mất đẹp. Gỡ hết ở trên rồi đó thì mình cắt dây ở dưới ha, và mình dùng hai cái ngón tay của mình kẹp ngay cái sợi dây rồi mình rút dây ra. Như vậy thì cái trái bí của mình nó không có bị rách. Làm cái bánh này chắc cực nhất là cái lúc gỡ dây này thôi, chứ thực ra làm đơn giản lắm, không có khó, mà bánh ăn ngon lắm. Cái đây là cái công thức bánh mà Diễm thấy là cái vỏ bột để qua ngày hôm sau nó thật là mềm luôn á. Bích Tu nhà Diễm nó thích mê luôn, đem cho ảnh đi học, ảnh nói mẹ ơi mẹ làm nữa, đem nữa để Diễm mở ra ở bên trong nha. Bánh ngon á là cái vỏ của nó thật là mềm ha, và nó xốp, và ở trong á, cái phần kem nó béo, nó thơm. Mình bảo quản bằng cách là mình cho vô túi ni lông á, mình bọc lại thật là kín để ở ngoài được 2 ngày, còn trong tủ lạnh á, thì được 5 ngày. Diễm chúc mọi người thành công với món bánh bí đỏ này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.